phê dừa, coconut coffee. Anh uống thử coi có ngon không? Ừ, hồi nhỏ mama tụt cụt đó đó. Giờ mama dắt cho Philip đi đó. Không, mama là mama. Mãi bên sông ơi hò là hò ơi, trong đầm gì đẹp bằng sen, quê mình ai đẹp bằng em xinh đẹp không cần bằng khen, mới biết tuổi mà đã biết thẹn, gọi bồ kết lên tóc em đi, dáng dịu dàng và đơn trên đường vội về nhà khi sớm em ơi. Khoan, bông trắng rồi bông xanh, cho anh nhà quê hỏi em còn độc thân hay chăng, để anh biết anh còn chờ ngày cùng đun cơm thổi lửa, ăn chung một mâm cơm mà hò cho em nghe mỗi bữa. Hai đứa gặp là duyên nha anh niễn, rồi nghiêng em nở nụ cười duyên, vậy là em thích anh là xiên. Anh biết anh không nhiều tiền, nhưng mà tiền không phải là quyền, anh có quyền thương, quyền nhớ, quyền viết cho em bài thơ. Em gái đừng vội làm ngơ, khi về anh chỉ chở lúa, biết đâu anh thành tỷ phú khi lúa thóc anh trúng mùa. Chỉ cần ta còn bên nhau và cùng chung một cơn mơ, chứ đừng bên bồi bên lỡ để anh mãi hoài mong chờ. Em ơi hò là hò ơi, cô xuống chơi từ phố mới, mấy thằng nhỏ trong xóm còn đồn là qua bách năm tìm chỗ đợi, chờ coi có thằng nào tốt quá đem miếng trầu rồi vô chơi. Tôi biết là số tôi xui, da thì đen là chân thì phèn, nhiều khi muốn cô để ý nhưng ngậm bù hòn không dám gì thèn, bởi cầu khỉ còn đông đưa, tình của anh còn bán chiếu, chân chỉ còn một nửa khi thằng hai lối tôi đang yêu. Lý nàng ơi, cho kiểu vàng anh đưa đón em về nhà anh làm vợ, rồi anh hát bài ru con để anh dạy em văn câu, cho em nghe bài dí dầu. Trước nhà có cây khế ngọt, quê mình thương còn bỏ đi đâu. Nhà em dù mấy sông mấy đèo anh cũng lợi, chờ cho pháo nổ ra dính thì chung đôi. Anh thì canh thân, còn em dần thì đúng rồi, ông mai nói tụi mình hợp em đi theo anh là chung mối. Cô ơi cô đừng đi lấy chồng, về Tây Đô bên dòng sông tôi ngồi hát cô nghe. Trời ơi cô đừng đi lấy chồng, để hai thằng buồn bên bài hát lý cây bông. Hò ơi, hò là hò ơi, hò
cả nước nào? Dạ con ở Bỉ. Belgium, châu Âu. Đi về đây du lịch tháng không? Dạ, tháng, con đi em đi tháng. Nhà ở bên đây hay là nhà ở bên Bỉ? Dạ, bên Bến Tre, thành phố Bến Tre. À hả. Dạ. À, vô đây chơi hả? À? Dạ. Ở phường mấy con? Con ở ngay phường 2 á, phường bây giờ là phường An Hội á. Dạ. Rồi, con cảm ơn. Đi clip cảm ơn đi. Con nhớ thằng con mà nó ở phường 7 á, nhà con cũng ở Bến Tre mà phường 7. Dạ, phường 7 trong khu gần khu Sao Mai á hả? Ờ, ở trong khu Sao Mai luôn. Dạ. Nó ở Thích Giác với công an tỉnh. À, đúng rồi, ở trong đó có công an tỉnh lớn đó. Con ở ngay trung tâm ngay Bùng Binh á, chỗ bán đồ phụ tùng xem đa quê liên á. Mình đi có việc đi thẳng xuống à chú không? Ừ, chú không chú không cần dắt con tự đi ha không? Ừ, đây nha. À, dạ, đi thẳng đó. Đi thẳng xuống dưới đó thôi phải không? Dạ. Dạ. Ok. Anh ơi, ẵm con ra cái cây sầu riêng đó đó anh. Cây sầu riêng kìa. Trời ơi, quá trời quá đất luôn. Bố con đi em đi nhà ông con này. Rồi đây nhà con luôn hả? Cho em nó ăn miếng đó bà kìa. Đây. Xin chị hai con. Xin lít tên đây con. Đây là cô Hồng Anh, bà tôi nghĩ không? Chị nó sợ cẩn thận nha. Không có con gì. Không phải con gì đâu, cái trái sầu riêng á. Nó có gai. Nó có gai luôn á. Đau quá. Đi clip lại lụm cái sầu riêng nè con kia. Quê hương là chùm khế ngọt cho con trèo hái mỗi ngày. Quê hương là đường đi học con về dập bươm vàng bay. Quê hương là con diều biếc tuổi thơ con thả trên đồng. Quê hương là con đò nhỏ êm đềm khua nước ven sông. Quê hương là cầu tre nhỏ mẹ về non lá nghiêng tre. Quê hương là đêm trăng tỏ hoa cau rụng trắng ngoài thềm. Quê hương mỗi người chỉ một như là chỉ một mẹ thôi. Quê hương nếu ai không nhớ sẽ không lớn nổi thành người. Xanh nước
nước biển tim bồ hồng lòng quá. Bầu sang pha rạch miếng ngoe ngoảy xuống bên tre về cái mương lớn hoài là về sơn gặp nụ cười bên trên.
đi phà luôn thằng qua. Ừ. Phải không? Ừ. Xuống phà cái đi cái cầu này nè. Đồ theo. Philip phải ở trong khách sạn người ta mới cho Philip bơi đó. Đẹp không? Ừ, người ta không có cho đâu á. Đây khi nước dập nước đi. Không có thể nào cái clip không có.